Raspo beats. Là không ai đến nữa, vì lúc đời đi tôi biết cũng sẽ như mọi lần. Dù là ai làm sai đến nỡ thì cũng như tôi sẽ hưởng mọi phần. Freeverse Đêm Thứ Bảy. Nhiều buồn vỡ trong tôi nghe thật tồi, nhưng cái nào mà chẳng có nhiều hơn vài ước mộng. Ước mong rằng mình có thể sống và nở nụ cười, không phải cố chịu cười với cơn lũ đời và lũ người. Đừng cố làm khó ta bằng lỗi làm khá to, mà chúng nó theo dệt lên trên cuộc sống của ta như là gã thợ xây. Mình thì như con rối, còn chúng nó là ai thợ mây. Thôi được cười là đôi lúc tụi nó chẳng còn biết thằng này là ai. Nhưng mặc định thằng này làm sai và lời phán xét thì thầm vào tai. Cay đắng, tay trắng, nhưng thật may mắn vì thằng này chưa bao giờ cửa cả cuộc đời. Và may rủi cay thắng, và đâu qua vẫn cuộc sống. Thiên định chấp nhận lời ca tiếng gào, mời ta tiến vào mấy thú vui xa đọa. Bay ra như mâm cổ, nhưng dành cho ta thì sẽ chẳng hề có miếng nào đâu. Quá khứ sẽ luôn hiện diện, nhưng đừng cứ cố đau sâu. Đừng cố trao nhau, hy vọng chỉ gặp lần cuối. Hãy nhớ lấy, sự thật sẽ luôn như một tấm hình nuôi. Vì nó trong đây là Freeverse dành cho tôi, cũng như những ai đang cố để sống là chính mình. Hãy luôn sống để được là chính mình.